Xin chào các bạn, sau những thành công của hai con micro đó là Terabox W5 và W7 thì hôm nay Smart Home Channel mình sẽ giới thiệu cho các bạn đó là một mẫu sản phẩm của Terabox luôn, cũng là micro luôn, nhưng mà đây là cái mã số đó là K8. Đây là dòng sản phẩm 2 micro, tích hợp 2 micro các bạn, và ở đây là sẽ có một cái đầu thu khá là nhỏ gọn như mình đã giới thiệu cho các bạn những mẫu sản phẩm đó là W5 và W7 phía đợt trước đó. Ở đây thì nó sẽ không chiếm quá nhiều không gian khi các bạn mà để cái micro, ví dụ như những cái dòng xua thì nó sẽ có những cái đầu thu rất là lớn đó, nhưng mà cái đây thì các bạn chỉ cần gắn sẵn vào âm ly, gắn trực tiếp vào luôn thì nó không có chiếm quá nhiều không gian gì cả. Và cái con K8 này thì chất lượng âm thanh nó được cải thiện hơn này, tốt hơn này, hay hơn này, nên các bạn cứ yên tâm về mặt âm thanh cái con Terabox, cái con K8 này đó. Ở đây thì mặt vỏ hộp của nó thì nó sẽ để hai cái bộ micro, cái thông số đó là Terabox K8 nè đó, và cái đầu thu của nó luôn. Đây là hai cái hình ảnh của nó và một cái logo đó là Terabox K8. Ở đây thì dùng sóng là UHF, một những sóng bắt sóng khá tốt đối với những cái dòng micro. Và phía sau này thì mình không biết cố tình hay là vô ý gì đó, thì ở đây thì nó sẽ đưa đây các bạn đó là một sản phẩm là Terabox K5, nhưng thực chất thì con này sẽ có là mã số là K8, các bạn có thể là nhìn thấy bên này đấy. Đây thì dòng K5 này thì hình như nó là cố tình đó là giới thiệu các bạn đó là cái mẫu sản phẩm K5 đây là tích hợp đó là một sản phẩm chỉ có một micro thôi đó, y như là nó quảng cáo trước vậy đó. Và đây chính là sản phẩm Terabox K8, sản phẩm 2 cái micro nhé các bạn. Đấy thì các bạn có thể là phân biệt ở bên góc này sẽ là K8 hoặc là K5, nó sẽ là đánh dấu cho các bạn biết. Và bây giờ hãy cùng mình mở hộp cái con micro K8 này nó như thế nào nhé. Khui tay nữa luôn. Đấy, đây chính là bên trong của mẫu sản phẩm Terabox K8. Ở đây thì các bạn sẽ thấy một cái sách thông số, những cái thông số kỹ thuật. Và cái thứ hai đây thì các bạn sẽ thấy một cái đầu thu khá là nhỏ gọn để các bạn gắn trực tiếp vào cái thanh âm ly của mình đó. Và các bạn sẽ phân biệt đó là Terabox K8 này, các bạn thấy cái thương hiệu logo và mã số của nó ở đây luôn. Và đây chính là nơi bên trong mà các bạn bỏ pin đấy. Thì pin đây thì nó sẽ có tích hợp sẵn các bạn đó là pin sạc đó, để giúp cho các bạn khi sử dụng hết pin các bạn có thể là sạc trực tiếp vào đây đó. Rất là tiện, các bạn sẽ không cần mua pin gì nữa. Ở đây thì nó sẽ có một cái dây sạc luôn cho các bạn. Đây chính là dây sạc của cái con Terabox K8 này. Thì các bạn phải mua một cái đầu sạc của nó thì các bạn mới sạc được. Đây thì các bạn có thể ra bất kỳ tiệm điện tử nào có thể mua. Và đây chính là cái giống như cái râu anten đó các bạn. Đấy, đây chính là râu anten để các bạn bắt sóng tốt hơn về hai cái con micro này. Và ở đây nó sẽ tích hợp đó là một cái nút đóng mở nguồn. Đấy, đóng mở nguồn đây, và một cái chỗ để các bạn cắm nguồn vào để sạc pin trong này. Một là các bạn sẽ sạc trực tiếp, hai là các bạn có thể là bỏ pin vào. Ok. Và bây giờ đây chính là pin sạc và một cái dây sạc luôn nha. Ở đây sẽ có 4 viên pin để các bạn gắn vào cái hai bộ micro của mình này. Và ở đây sẽ có thêm cho bạn hai cái chống lanh, một màu được phân biệt là một màu xanh và một màu cam như thế này. Đó. Đa số thì những cái chống lanh thì thường nó được phân biệt màu xanh, màu cam, khá là thông dụng. Ở đây thì nó sẽ hai cái cho thêm các bạn hai cái bọc đầu mic để các bạn có thể là khi mà sử dụng hát quá say sưa các bạn có thể lỡ làm rơi làm rớt thì nó sẽ là chống chày hoặc là chống ảnh hưởng đến cái đầu mic đấy. Và đây chính là hai sản phẩm micro. Ở đây thì nó sẽ có cái màu nâu như thế này đấy. Màu nâu đây là màu nâu sẫm. Ở đây thì các bạn sẽ thấy đó là cái logo đó là Terabox K8 nè. Và cái đầu mic nhìn nói chung là cầm cũng rất là vừa tay. Thứ nhất là cầm rất vừa tay này, cái thứ hai là nhìn cũng khá là sang trọng, hát rất là ok luôn. Đây thì các bạn hãy nhớ đón xem video xong mình sẽ là trải nghiệm cái con Terabox K8 này. Và bây giờ là mình sẽ mở ra. Ở đây thì các bạn sẽ thấy một cái chỗ để các bạn bỏ hai viên pin vào để hát đấy. Và bên trong này thì các bạn sẽ thấy một cái men màu xanh, đây màu xanh xinh đậm. Đây thì cũng không quan trọng gì lắm. Và một cái nữa đây chính là nút đóng mở cái nguồn cái micro này. Và trên bầu mic đây sẽ có một màu đen và một cái viền nhựa. Đây là viền nhựa, đúng rồi, viền nhựa đó. Đó, bảo vệ xung quanh khung mic đó. Và cái thứ hai, micro thứ hai thì cũng giống như micro kia thôi, mình sẽ lấy ra luôn cho các bạn. Đấy, hai cái hoàn toàn giống nhau. Ok. Và đây chính là bộ micro đó là Terabox K8. Các bạn có thấy con micro này như thế nào, có đẹp hay không? Hãy nhớ để comment bình luận phía dưới nhé. Và muốn xem thông tin sản phẩm, chi tiết sản phẩm, hãy lên web smarthomehcb.com
để xem giá và thông tin chi tiết sản phẩm trên đó. Và các bạn muốn mua hãy gọi ngay trực tiếp vào số hotline mà để phía dưới video và phía dưới phần mô tả nhé. Và các bạn đừng quên đó là like và đăng ký theo dõi kênh mình để có thể là xem được những video mới nhất của mình. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở clip lần sau nha.